Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Gần tới Tết Đoan Ngọ mùng 5 tháng 5 thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức bánh tro. Trong video thì Diễm chia sẻ 3 công thức làm nếp để mình có thể tìm nguyên liệu cho thiệt là dễ nè. Và nếu mình thích bánh có nhân thì mình làm nhân ngọt. Nhân ngọt Diễm đã có chia sẻ trong video trước đây rồi. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh tro này với Diễm nha. Đầu tiên Diễm đi giới thiệu về nếp. Thì nếu mà làm đúng bánh tro ở ngoài Bắc thì dùng nếp cái hoa vàng, nếp hạt tròn. Còn nếu mà mình không tìm được nếp hạt tròn mình dùng nếp hạt dài vẫn được, vẫn ngon nha. Và nếp hạt tròn này thì Diễm thấy nó chắc và nó cứng hơn là nếp hạt dài. Vì vậy nếu mà mình ngâm nếp hạt dài thì mình có thể ngâm ít hơn, nhưng mà nếp hạt tròn thì nên ngâm đúng thời gian như Diễm chia sẻ trong video. Công thức hôm nay thì mình cần 250g nếp. Đầu tiên thì Diễm chia sẻ cách làm với lại bột tro. Thì ở Na Uy nếu mà mình muốn mua bột tro cho dễ thì Diễm thấy mình cứ vô nhà thuốc tây Apothec mình mua là có. Thì cái này Diễm mua ở Apothec Em nè. Với 250g nếp thì Diễm thấy mình dùng tối đa là 5g bột tro thôi nha. Diễm thì Diễm dùng 3g. Còn nếu mà mình không có bột tro thì mình có thể dùng muối nở, baking soda. Muối nở thì mình cần 5g cho 250g nếp. Muối nở là cái nguyên liệu mà Diễm thấy là mình dễ tìm nhất. Mình có thể mua ở trong tiệm bán nguyên liệu làm bánh, hoặc là nhà thuốc tây đều có, hoặc là mình chỉ cần gõ tên trên internet là mình thấy. Muối nở này thì mình cần phải mang nướng hoặc là mình rang lên. Thì hôm nay Diễm sẽ chia sẻ cái cách rang rất là đơn giản và nhanh. Mình cho 5g muối nở vào trong một cái nồi nhỏ. Sau đó mình bật lên lửa trung bình nha. Lúc mà mình thấy bắt đầu nè, muối nở giống như nó di chuyển ở dưới cái đế nồi đó thì mình đảo nhẹ. Và mình rang muối nở này trong thời gian là 3 phút. Khi mà mình rang đạt thì mình thấy muối nở chuyển từ cái màu trắng tinh sang cái màu trắng hơi đục tí xíu. Như vậy là mình thấy đã đạt rồi. Công thức thứ ba thì mình dùng nước tro tàu. 250g nếp thì mình cần 15g nha. Nước tro tàu thì dễ nhất là mình mua ở trong tiệm Á. Tí xíu nữa ở cuối video Diễm sẽ quay 3 cái bánh, dùng 3 cái công thức để mình dễ so sánh. Và khi làm mình không cần phải vo nếp nha. Mình cho muối nở đã nướng nè, bột tro hoặc là nước tro tàu trực tiếp vào trong nếp luôn. Và Diễm có thêm ở đây là vôi. Vôi này là giống như vôi ăn trầu hồi xưa. Vôi này là dạng vôi ướt, mình cũng có thể mua cái bột vôi cũng được luôn. Cái này thì nếu mà ở Na Uy mình mua ở tiệm Scanasia là có. Nếu mà mình không có vôi này thì mình có thể bỏ qua, nhưng mà nếu mình có sẽ giúp cho cái bánh nó trong hơn nữa. Với công thức là 250g nếp thì mình cần 5g vôi nha. Và Diễm có ở đây là 250ml nước. Rồi bây giờ mình sẽ cho 5g vôi vào đây và mình khuấy cho thiệt là tan để mình lấy cái nước trong ở trên mình mang mình ngâm nếp. Nếu mà mình dùng cái bột vôi khô thì mình có thể cho trực tiếp vào mình ngâm chung với nếp luôn. Còn cái vôi ướt này thì Diễm thấy mình nên lấy cái nước trong nha. Không ấy khi mà mình ăn nếu mà mình rửa cái nếp không sạch nó dễ có cái hậu bị đắng. Sau khi khuấy xong rồi thì đợi khoảng 1 tiếng thì mình thấy vôi nó lắng xuống. Mình lấy cái nước trong ở trên và mình cho hết vào trong nếp luôn. Lúc mà mình vừa đổ vào trong nếp thì mình thấy nếp nó sẽ chuyển sang cái màu vàng nhạt liền. Tại Diễm quay phim hơi khó thấy tại ánh sáng không có đủ đó. Đó, mình lấy cái phần nước trong ở trên, mình cho hết vào mình ngâm chung với nếp. Mình trộn đều lên nha. Nếp mình không có vo, nó chưa hút nước. Vì vậy khi mà mình cho cái nước vôi vào thì nó sẽ hút nước rất là nhanh, nó kiềm hóa nhanh hơn. Vì vậy mình không cần phải ngâm nếp lâu. Sau khi trộn đều xong rồi thì mình để nếp ở đây cho nghỉ 45 phút. Sau 45 phút thì mình thấy nếp nó đã hút gần như hết nước vào, nó nở ra như vậy. Thì lúc này mình sẽ lấy thêm khoảng 150ml nước nữa mình cho vào để mình ngâm nếp cho nếp nó mềm hơn. Mình cho nước làm sao mà nước nó xâm xấp mặt nếp là được. Tại vì nếu mà mình cho nước nhiều quá thì sẽ làm loãng cái độ kiềm đó. Mình phải ngâm nếp lâu hơn. Với cách ngâm này thì mình chỉ cần ngâm nếp từ 6 cho tới 8 tiếng hoặc là qua đêm. Thì hôm sau mình có thể mang mình gói bánh được. Mình không cần phải ngâm tới 2 đến 3 ngày. Trong thời gian ngâm nếp thì mình đi chuẩn bị lá để mình gói. Thì nếu mà mình có lá tre thì mình gói lá tre thì nó giống nhất. Nhưng mà nếu mà không có lá tre thì mình dùng lá chuối cũng được.
Lá tre thì bên Diễm mua lá tre khô nè. Lá tre khô này á, để sơ chế cho nhanh á, thì bây giờ mình cho vào trong nồi. Sau đó mình sẽ cho nước vào ngập và mình mang mình luộc. Còn nếu mà mình có thời gian hơn, mình không có thích luộc á, thì mình có thể ngâm lá tre qua đêm thì nó cũng mềm ha. Đó, Diễm cho nước vào ngập lá tre rồi bắt lên bếp, mình để cái lửa lớn nhất, mình nấu cho cái nồi nước này nó sôi lên. Khi mà nước sôi á, thì mình hạ xuống lửa trung bình và mình giữ lửa trung bình này, mình luộc lá tre trong vòng 5 phút là Diễm thấy cái lá tre nó mềm và nó tươi trở lại. Sau khi luộc xong á, thì mình đổ ra cho ráo nước và mình rửa sơ lại là được nha. Nếu mà mình không làm liền á, thì mình cứ gói lá tre trong túi ni lông hoặc là mình dùng cái khăn á, mình đậy lên để giữ độ ẩm cho lá tre. Đây là nếp mà Diễm đã ngâm được 6 tiếng rồi. Mình nên kiểm tra cái hạt nếp ngâm đã đạt hay chưa. Thì đạt là lúc mà mình cầm hạt nếp lên đó, mình bóp nhẹ và mình thấy cái hạt nếp nó bể ra rất là dễ dàng. Mình nghiền thêm tí xíu thì mình thấy nó hơi dẻo. Như vậy là nếp đã ngâm đạt rồi. Mình sẽ đổ nếp ra một cái rây và bây giờ mình vo nếp, mình rửa lại cho kỹ chút nha. Diễm lưu ý là mình phải vo, mình rửa chắc cũng phải 3-4 lần á, khi mà cái nước nó trong luôn. Tại vì nếu mà mình không có vo kỹ khi mà mình ăn á, nó dễ bị đắng. Vo sạch xong rồi thì mình để ráo nước. Mình đợi khoảng 5 phút. Sau đó mình sẽ cho vào 3 gram muối là 1/2 muỗng cà phê. Mình xóc nhẹ nếp lên cho nếp nó thấm muối đều. Sau đó mình sẽ cho vào 1/2 muỗng canh dầu ăn là 6 gram. Rồi mình cũng xóc lên cho đều. Và bây giờ mình đi gói bánh được ha. Tùy cái lá tre nó to hay là nó nhỏ đó, thì nếu mà lá tre to thì Diễm thấy mình chỉ cần 3 lá là đủ. Và mình sẽ cắt ở cái đầu cuốn như vậy để cho nó không có bị cứng á. Ở đây mình cũng cắt luôn. Và Diễm thấy á, mình lót một cái lá tre nằm giữa hai cái lá còn lại thì lúc mà mình gói á, Diễm thấy nó dễ dàng hơn. Đó, mình lót như vậy. Và với cái lượng nếp này á, thì Diễm thấy mình sẽ làm được 5 cái bánh. Mình chia làm 5 phần bằng nhau thì mỗi cái bánh nó khoảng 75 gram nếp. Đó, mình dàn nếp ra như vậy. Rồi từ từ mình cuốn lại thôi. Bánh tét của người miền Nam á, thì khi mà mình gói á, cần gói cho nó đẹp chút. Trong khi cái bánh tro này thì Diễm thấy gói rất là đơn giản. Quan trọng là mình gói cho nó kỹ lại, không có bị rách lá thôi. Đó, sau khi cuộn lại á, thì mình dỗ tí xíu cho nếp á, nó đều, nó không có bị dính ở trên cái đầu ha. Rồi mình túm cái đầu lại thôi. Bên đây cũng vậy. Sau đó mình dùng dây cô tông á, và mình cột lại. Thì cột cái này cũng rất là dễ, tùy mình thích. Quan trọng là mình cột cho nó không có bị bung hai cái đầu của cái bánh ra. Diễm á, thì Diễm làm kỹ chút, tức là mỗi vòng á, thì Diễm đi 2 lần. Đó, như vậy. Thật ra mình đi một vòng cũng đủ rồi ha. Sau đó mình sẽ cắt cái dây này. Và nếu mà mình muốn mình có thể luồn vô tí xíu để cho mình nấu. Nếu mà mình nấu bằng nồi áp suất thì Diễm thấy mình nên cột kỹ chút, tại vì nó rất là dễ bị bung dây. Còn nếu mà mình nấu bằng nồi thường thì cũng không sao hết. Đó, mình luồn vô. Cái cuối cùng thì mình sẽ cột với lại cái đầu dây hồi nãy mình chừa đó. Vậy là xong. Sau khi cột dây xong rồi thì mình khỏ nhẹ cho nếp nó dàn đều ra. Và lưu ý là mình cũng không có nên gói chặt tay quá ha. Tại mình gói chặt tay quá thì khi mà mình nấu á, cái nếp nó nở ra nó hơi bị cứng. Đây là 15 cái bánh, 3 công thức và Diễm sẽ nấu cùng thời gian ngâm nếp cũng vậy luôn để mình dễ so sánh. Khi nấu nếu mà mình còn dư lá tre thì mình lót bên dưới tí xíu ha, để cho nếp ở dưới á, nếu mà nó chạm đáy nồi nó chín đều hơn, nó không có bị nén lại. Nồi áp suất của Diễm á, cái dung tích là 5,7 lít á, thì Diễm nấu 15 cái bánh Diễm thấy rất là vừa. Mình cho nước vào tới cái mực nước mà cao nhất cái nồi nó cho phép ha. Rồi mình lấy thêm lá tre đó mình để lên trên, tại vì những cái bánh ở trên á, mình cần nén nó xuống cho nó ngập nước, mình nấu nó mới chín kỹ được. Thì có lá tre nó có giữ cái nước hơn.
Sau đó mình sẽ dùng một cái dĩa đó mình đậy thêm lên trên nữa nha. Như vậy. Và mình bắt lên bếp mình nấu thôi. Đậy nắp lại và mình khóa van lại luôn. Khi nấu thì Diễm dùng cái chức năng là nấu thịt. Tiếp theo thì mình chọn cái này là mình nấu ở cái áp suất thấp thôi, không nấu áp suất cao. Và sau đó thì mình sẽ chọn là nấu bình thường. Và thời gian là 45 phút. Mình tắt cái nút giữ ấm luôn. Và sau khi nồi nấu xong được 45 phút rồi thì mình để ở đây cho van nó hạ tự nhiên. Diễm thì Diễm đợi 2 tiếng luôn. Mình đừng có xả van ra liền. Mình ngâm bánh trong nước như vậy cũng giúp cho cái bánh nó không có bị dính lá. Sau 2 tiếng thì Diễm thấy van nó hạ xuống như vậy thì mình mở ra và mình vớt bánh ra. Vớt bánh ra thì mình chuẩn bị sẵn một cái thau nước lạnh sạch nha. Và mình sẽ rửa bánh lại. Mình rửa như vậy để giữ bánh được lâu hơn. Rửa xong rồi thì mình treo bánh lên cho bánh khô ráo. Bánh này thì vừa nấu xong nó hơi nhão, vì vậy mình phải để xa ngày thì Diễm thấy ăn ngon hơn rất là nhiều. Mình treo lên thì nó càng khô nhanh hơn. Đây là bánh mà Diễm đã để qua đêm. Bánh này là dùng muối nở nướng. Bánh này là dùng bột tro. Còn bánh này là dùng nước tro tàu. Để Diễm mở ra cho mình xem. Nếu mà mình gói đúng thì lúc mà mình mở ra rất là dễ, nó không có bị dính lá. Dễ so sánh nhất là mình để 3 cái bánh nằm gần nhau. Đó, như mình thấy ở đây ha. Muối nở nè, bột tro nè và nước tro tàu. Thì mình thấy cái bánh mà bằng bột tro nó trong nhất và cái màu nó đậm hơn, đồng thời cái nếp nó cũng nhuyễn hơn. Bánh này thì Diễm dùng muối nở nướng, mình thấy hạt nếp nó trong nhưng mà nó chưa có nhừ lắm. Trong khi bột tro mình thấy nó rất là nhừ luôn. Để Diễm quay gần cái bánh mình dùng muối nở nướng thì Diễm thấy là mình nên ngâm nếp lâu hơn. Thì khi mà mình nấu nó sẽ nhừ hơn. Vì vậy mình nên ngâm khoảng 12 tiếng nếu mà mình dùng muối nở nướng. Còn đây là bánh mà Diễm dùng bột tro, Diễm ngâm chỉ có 6 tiếng thôi mà mình thấy nó đã trong và nếp nó nhừ như vậy. Vì vậy nếu mà mình có bột tro thì mình làm Diễm thấy thời gian rất là nhanh. Còn cái bánh cuối cùng này thì Diễm dùng nước tro tàu. Mình thấy hạt nếp nó trong nhưng mà nó cũng chưa có được nhừ như là mình dùng cái bột tro. Vì vậy nếu mà mình dùng nước tro tàu thì mình cũng nên ngâm nếp qua đêm hoặc là 12 tiếng. Hôm nay thì Diễm ăn bánh tro này với lại cái mật thốt nốt. Cái mật này thì tốt cho những người mà bị tiểu đường đó. Còn nếu mà mình có cái mật đường hoặc là mình có mật ong mình ăn cũng ngon luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh tro này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.